Khang DT Vlog xin chào các bạn. Lại một tuần nữa trôi qua, hôm nay là chủ nhật. Đấy. Thì hôm nay thì trước khi ra ngoài chơi, trước khi ra ngoài view một số video clip thì mình cũng giới thiệu với các bạn là phải ăn sáng cái đã, phải ăn sáng cái đã rồi mới đi. Đấy. Vậy thì hôm nay Khang DT Vlog ăn sáng cái món gì? Đấy. Mà tại sao lại không ra ngoài ăn sáng cho nó sang trọng, cho nó ngon, cho nó hoành tráng, mà lại cứ ăn sáng ở nhà? Đấy. Thì báo cáo với các bạn là gì, ăn ở nhà là Khang DT Vlog là thấy là rất là ấm cúng. Thứ nhất là cái bữa ăn sáng ở nhà thì bà xã chuẩn bị cho. Đấy. Đấy. Không những chuẩn bị cho mình mà bản thân là chuẩn bị cho cả nhà. Đấy. Chuẩn bị cho cả nhà thì như đợt trước mình đã nói rồi, nó tiết kiệm. Và cái thứ hai nữa là nó thấy một cái sự ấm cúng trong gia đình, có vợ có chồng có con có cái. Đấy. Một cái bữa ăn mà nó không phải là cao siêu, nhưng mà nó ấm lòng, nó hạnh phúc. Đấy. Thì hôm nay là mình ăn sáng là đổi món đi. Lúc thì sáng thì ăn cái này, lúc thì ăn sáng cái kia, chủ yếu là nạp năng lượng vào cho cơ thể làm sao nó đủ chất. Thì hôm nay mình giới thiệu với các bạn là mình ăn là món bún riêu. Đấy. Cái món bún riêu thì bao gồm những cái gì đây? Ở đây gồm có đậu phụ này các bạn. Đấy, đậu phụ này, xương này, xương này, đấy, xương hầm này, rồi chúng ta lại có là huyết này, đấy, huyết heo này. Đấy, ngoài Bắc thì gọi là tiết lợn đấy. Đấy. Thì ngoài ra là ở dưới thì ta phải có một cho bún. Đấy. Bún thì cho một cái lượng vừa phải, một cái tô để cho mình ăn, không lên cho nhiều quá ít quá. Đấy. Mà ban sáng cũng chẳng lên ăn no ăn nhiều làm gì. Đấy. Chúng ta ăn vừa đủ thôi. Đấy. Thì chúng ta rắc thêm một cái ít hành, đúng không ạ? Ít hành rau thơm mà đã được sắc nhỏ. Và ngoài ra là chúng ta thấy là có thêm cái giá. Ngoài ra có thêm cái giá đấy các bạn. Đấy. Thì đây là những cái nguyên liệu để chuẩn bị một tô bún riêu. Đấy. Thì báo cáo các bạn thì ở trong này người ta gọi là tô, còn ở ngoài Bắc thì chúng ta gọi là bát, đúng không ạ? Thì đây là một tô bún riêu. Thì ngoài ra khi ăn thì chúng ta ăn bún riêu thì chúng ta lại có các chất phụ gia, như là chúng ta vắt chanh này, chúng ta có ớt này, ai ăn được ớt thì cho ớt này, rồi ăn rau sống thì gồm có bắp chuối này. Đấy, bắp chuối này, rồi giá này, đấy, rau cải này, rồi một số rau húng quế này. Đấy, rau thơm nó tới lại như vậy. Thì có người ăn bún riêu pha thêm một chút hỗn hợp mắm tôm. Đấy. Nhưng mà có người thì lại pha thêm một chút mắm mặn mình pha ra. Đấy, cho bột ngọt vào, khuấy đều lên. Đấy, cho tí ớt vào. Đấy. Thì cũng có những người không ăn được ớt thì thôi bỏ ớt đi. Đấy. Thì đây là những cái mà trong quá trình mình ăn thì mình có thể ăn thêm rau sống. Rồi trong quá trình mình chuẩn bị ăn, mình pha chế thì mình phải vắt chanh để cung cấp đủ cái hàm lượng vitamin C cho cơ thể. Đấy, vắt chanh vào thì cái vị ăn nó cái tô bún riêu ăn nó sẽ có cái vị ngon hơn. Đấy. Thế ngoài ra trong một tô bún riêu nữa thì đây các bạn thấy là gì, có da heo, đấy, da lợn đấy. Đấy. Thế thì nhìn qua cái tô bún riêu này thì chúng ta thấy là cái lượng mỡ của cái tô bún riêu mà cung cấp cho cơ thể của chúng ta là không nhiều. Cho nên là cái này nó rất là lợi. Mà mỡ không nhiều thì có thể ăn rất là tốt, bởi vì nếu mỡ nhiều thì mình cứ ăn thường xuyên thì nó bị mỡ máu sao. Đấy, cho nên bị mỡ máu thì rất là nguy hiểm, đúng không ạ? Đấy. Đối với những người bị mỡ máu thì các bạn biết rồi, thì đối với những người mà bị mỡ máu thì nó dễ nguy cơ là đột quỵ, bởi vì nó trong máu nó có mỡ, nó làm tắc mạch máu não, nguy hiểm lắm. Cho nên là qua quan sát cái tô của mình buổi sáng nay mình ăn, vợ mình làm cho mình ấy, thì mình thấy là cái lượng mỡ heo, cái lượng mỡ mà đi vào cơ thể con người thì nó ít, thì ăn rất là tốt. Mà trong khi đó ta lại bắt chanh thêm vào. Đấy, để ăn thì đấy chúng ta thấy là chúng ta sẽ múc nước dùng. Nước dùng phải sôi. Nước dùng phải sôi, vừa sôi và chúng ta múc. Đấy.
chúng ta múc đấy. Thế nước dùng thì cũng rất là ngon, phải không? Có nấu với cà chua, đậu phụ, rồi huyết, rồi da heo đấy, rồi bỏ gia giảm vào, là bột bột mì, rồi bột xin lỗi, là ta bỏ bột ngọt, rồi bổ một lượng muối vừa phải vào ạ. Đấy, ta chan vào đấy, theo không? Đấy, ta sẽ được một cái tô bún riêu rất là ngon đấy, rất là ngon và đậm đà. Đậm đà nhá. Đấy. Thì cái chữ đậm đà thì thường thường chúng ta đi học là hay nói đến chữ là đậm đà bản sắc dân tộc, nhưng mà đây không phải, đây tô bún riêu đấy. Đấy. Đấy, bắt đầu là mình sẽ chuyển đến mình ăn buổi sáng hôm nay, mình làm một cái tô này là mình ngon rồi. Đấy, nếu mà làm cái tô này ở ngoài đường ấy các bạn, là 25k hoặc là 30k. Đấy, giá cả nó tăng đột biến. Xưa thì ở đây ấy là ăn những cái món này ở ngoài đường ấy, ngoài các tiệm bên ngoài ấy, nó 15k thôi, cách đây vài năm, 2-3 năm. Nhưng mà bây giờ giá cả nó leo thang lên tới 20k, rồi lên tới 25k. Đấy, nhưng đồng lương chúng ta có hạn mà cứ ca kiểu này thì nắp cóc móc tiền ra hết tiền. Đấy, cho nên vấn đề là vợ con chuẩn bị đồ ăn ở nhà thì cả nhà cùng ăn, nó vừa ngon vừa bổ vừa rẻ. Đấy, báo cáo các bạn như thế. Thì đây cũng là đấy, thấy sau khi mình chan vào, mình sẽ chan nước sôi vào thì nó sẽ làm chín những cái rau sống này, phải không? Làm chín những cái rau sống này, nó làm chín những cái rau sống này, và chúng ta sẽ trộn đều lên. Đấy, chúng ta sẽ trộn đều lên để chúng ta được một cái tô bún riêu. Đấy, chúng ta vắt miếng chanh vào. Đấy, vắt miếng chanh vào, phải không ạ? Đấy, chúng ta vắt miếng chanh vào rồi bắt đầu là chúng ta làm đều lên. Đấy, sau khi mà làm đêm là chúng ta trộn đều lên rồi thì cái chanh nó sẽ có đầy đủ, và cuối cùng là bây giờ là bắt đầu ta ăn, đúng không ạ? Đấy, ta ăn như bình thường thôi, có gì đâu. Thì ta ăn thì đấy, các bạn thấy là gì này, đấy các bạn này, bún nào, các bạn đã bao giờ xem Tôn Ngộ Không ăn bún bao giờ chưa nhỉ? Tôn Ngộ Không ăn bún này, đấy đấy. Ui, ngon quá, quá ngon, quá ngon. Vợ mình nói là em cố gắng là làm bếp cho gia đình ai cũng ăn ngon đấy, giúp mình đi làm YouTube đấy. Các bạn nhớ là đăng ký kênh của mình là Khang DT Vlog nhá, để sau này mình sẽ ra nhiều cái video mà có chất lượng hơn. Nói chung về YouTube thì mình cũng là người mới bắt đầu, cho nên mình cũng cần cố gắng đấy, cần cái sự hỗ trợ của các bạn đấy. Qua đó học hỏi những cái bậc đàn anh, rồi học hỏi những cái kỹ sư công nghệ công nghệ thông tin, rồi học các thầy cô về bên công nghệ thông tin hơn, để chúng ta làm được những cái thước video nó hay đấy. Thì khi mình ăn bún thì đấy, vừa nói chuyện vui với các bạn thì mình lại nhớ đến Tôn Ngộ Không, đúng không ạ? Có một cái tập mà Tôn Ngộ Không vào ăn bún đấy, rất là hay, kéo dài mà không ạ, kéo dài sợi bún đó đó. Ngon. Thì thực ra là ở ngoài quán ấy, thì nói chung là cũng chưa chắc quán mà đã ngon bằng ở nhà, chưa chắc mèo nào cắn mũi nào. Bởi vì là nó ngon hay không là do thứ nhất là về cái vệ sinh an toàn thực phẩm, thứ hai nó về cái cách nấu ăn đấy, về cách nấu ăn, còn nấu ăn có ngon không, có biết pha chế không đấy, có nhẹ nhàng không, có tình cảm nhẹ nhàng với khách hàng hay không đấy, nó có nhiều cái vấn đề lắm. Mình thì mình vẫn cứ thích ăn ở nhà. Ừ. Ừ. Thế thì một món mà không thể thiếu được trong cái tô bún riêu đó là da heo và cái huyết đấy. Mà một món không thể thiếu được đối với bún riêu đó là nước nước mắm tôm đấy. Hôm nay là bà xã mình là nói là hết mắm tôm rồi, chưa kịp mua đấy, thì mình sẽ pha những cái loại mắm khác đấy, pha mắm khác phù hợp. Ngon lắm các bạn ạ. Đấy, bây giờ mình
tô nó nóng mình làm tí rau ấy, nhúng vào đấy, nhúng vào rồi chúng ta ăn đấy. Thế thì ăn bún riêu này nó khác ăn xôi. Thường thường người ta nói là ăn bún riêu nó nhẹ cái bụng, dạ dày nó dễ nó co bóp. Vì ăn xôi thì nó lại cũng khác, nhưng mà dạ dày nó cũng co bóp, nhưng mà thế là một bên ăn nặng và một bên ăn cảm tưởng thấy nhẹ. Mình thì thường thường là ban sáng mình thích ăn những món nhẹ đấy, chẳng hạn như bún riêu hoặc phở đấy, bánh ướt đấy, bánh cuốn đấy. Những cái đó thì mình lại rất thích ăn, bởi vì đó là những món ăn nhẹ đấy. Vào thì trong cơ thể là chủ yếu cái dạ dày này nó phải bỏ cái năng lượng ra co bóp ít hơn ăn xôi nó rắn. Hoặc là ăn cơm chiên đấy, ăn cơm chiên hoặc là cơm gà xối mỡ, thì đó là những cái đồ mà nó khô mình không nuốt được đấy. Tính của mình này thích là gì, nó ướt át một chút đấy. Tính của mình thì thích ướt át chút, tức là ăn nó mềm dẻo, và cái hai nó dễ nuốt. Cứ bảo mình ăn xôi hoặc là ăn cơm gà xối mỡ mà ngày nào mình cũng ăn thì chắc mình không bao giờ ăn được đấy. Thì báo cáo các bạn là mình nói là không có lẽ là mình chê người này chê người kia, là mình nói là có nghĩa là có mỗi người là buổi sáng là thích ăn một thứ, mỗi người là có cái sở thích khác nhau đấy. Cái sở thích của mình là ăn những cái đồ nó mềm đấy, nó dễ nuốt đấy. Đấy chẳng hạn như là tô bún riêu này, đây này, ngoài ra là còn có cua đấy, cua người ta vón thành cục này đó đấy, cua đấy. Thế đối với bún riêu mà thêm được một ít cua vào nữa thì là quá ngon, phải không ạ? Thì nó tạo lên cái tô đó, nó không những nó ngon rồi nó còn ăn nó có cái độ ngọt, ăn nó có cái độ ngọt đấy. Một trong những cái món nữa là món rau sống là không thể nào mà thiếu được. Nhưng mình cũng đi ăn quán ngoài rồi, nhưng mà bao giờ mình cũng kêu là cô ơi hay chị ơi cho ít rau sống đấy. Rau sống thì có nhiều loại lắm. Đầu tiên là người ta có thể cho mình giá là quá ngon rồi, ăn vào nó mát rồi. Các rau chẳng hạn rau húng rồi rau cải đấy, thì là khi pha vào ăn thì nó rất là tuyệt vời đấy, nó dễ ăn. Thế thì về vấn đề ăn sáng, ăn trong không, ăn ở nhà hay ăn ở ngoài thì cũng tùy phù hợp gia đình đấy. Có những gia đình thì người ta chuyên môn ăn ngoài, chẳng hạn như là hai vợ chồng mà mới xây dựng kết hôn xong, tức là mới lấy nhau ấy, thì ví dụ công việc sáng, công việc của vợ rồi công việc của chồng bú lô xua lên thì không no được ăn sáng. Mà không no được ăn sáng thì người ta chọn phương án là ăn ngoài đấy. Báo cáo anh chị em là cái việc ăn ở nhà hay ăn ở bên ngoài, thứ nhất căn cứ vào cái việc bận rộn của bản thân. Ví dụ có những đôi vợ chồng người ta cũng thích ăn ngoài nhưng người ta bận rộn quá, người ta không nấu được, người ta ra ăn ngoài, người ta không ăn ở nhà cũng được, cái đó cũng được. Nhưng mà nếu như đông người cũng lên mà nấu ở nhà đấy. Thì cũng có những gia đình là nấu ở nhà, nhưng cũng có những gia đình thì người ta ăn ngoài do tính chất công việc bận rộn quá, sáng ra lu bu công việc không no được ăn sáng thì người ta ăn ngoài. Và cũng có người ăn ở nhà, cũng có người ăn ngoài thì mới có các quán xá mọc lên rồi phục vụ những người đó. Trong xã hội thế, người làm công việc này người làm công việc kia, được chỗ này thì mất chỗ kia, rồi là cái này cái kia nó đủ thứ. Thế cho nên là người ta mới gọi là xã hội các bạn, người ta mới gọi là xã hội. Nhưng đối với gia đình mình thì là kể cả vợ chồng con cái thì chọn phương án để ăn ở nhà đấy. Thì qua đây tớ làm một cái thước video nói về là hôm nay cũng là chủ nhật đấy, trước khi đi làm phải ăn sáng. Và hôm nay ông Khang DT Vlog ông ăn gì đấy, ông ăn gì đấy. Ông ấy có ăn bánh ướt như trước hay không đấy, hay là ông ăn món khác? Báo cáo bạn tất nhiên phải ăn món khác rồi. Ăn món khác thì nó làm cho chúng ta không nhàm chán đấy. Thỉnh thoảng ăn xong người ta lại đổi bữa đấy, nó mới ngon. Chứ lúc nào ta cũng ăn một thứ thì nó nhàm chán, nó ngán, các bạn, nó ngán
đấy, nó ngon đấy. Mình thì rất khoái ăn cà chua đấy, cà chua. Cái da heo này ấy, nó rất là rẻ tiền, nhưng mà trong bún riêu mà có da heo thì nó lại rất là ngon, cho nên da heo là một những thành phần có trong cái tô bún riêu. Da heo ra chợ bán nhiều lắm, bán nhiều. Thì da heo thì người ta nấu bún riêu ăn rất là ngon, chứ cũng chẳng cần phải là một miếng thịt ba chỉ hay một miếng thịt nạc đấy. Đấy. Trong quá trình ăn nữa là nó có xương, chúng ta ăn xương rồi chúng ta phải có cái lau tay nữa đó. Để sau khi mà ăn xong sau khi ăn xong rồi thì như mình thì ở nhà vợ nấu chè, chúng ta ăn món tráng miệng có thể là ăn chuối. Hôm nay là mình là ăn chè đấy, mình ăn thế tạm thời thế, mình giới thiệu cho các bạn. Ăn chè này có rất là nhiều món này này, có lá dứa này, thơm này, rồi chè chuối. Đây là món chè chuối đúng không ạ? Chúng ta mua cái loại chuối tiêu về, chuối chín về, chúng ta cắt ra chúng ta nấu đấy, các món ở đây đấy. Và nấu với nước cốt dừa nhé bạn đấy, nấu với nước cốt dừa đấy, nấu với nước cốt dừa rồi để cho chén chè nó thơm đấy. Thì đây cái chén này ở ngoài đường nó bán nhẹ nhất 15 ngàn thôi, có khi 10 ngàn chén chè đấy. Nấu chưa chắc đã ngon bằng vợ mình nấu này đó, rất là ngon đấy. Đây rồi, ngon, thơm, ngọt, nhưng mà cũng không nên ăn ngọt nhiều quá đấy. Bây giờ đối với đất nước Việt Nam ta là cái bệnh tiểu đường là nó đang phát triển rất là ghê gớm. Cái số người mà bị bệnh tiểu đường rất là cao so với tỷ lệ dân, cho nên là đường thì chúng ta cũng nên ăn ít thôi, ăn nạt thôi. Ăn nhiều đường không, ăn ngọt quá cũng không có lợi đâu các bạn nhá. Ngon, chuối này, rồi chuối rồi nấu với miếng này là miếng sắn mà ở ngoài Bắc thì gọi là củ sắn đấy các bạn. Thứ nhất củ sắn mà luộc lên xong bắt đầu là mình mới tách ra, mình cắt thành miếng nhỏ này đó, để miếng sắn được chưa. Thì trong này người ta gọi là củ sắn ngoài Bắc gọi, nhưng ở trong này người ta gọi củ sắn là củ khoai mì đấy, củ khoai mì đấy các bạn đó. Ngon, chuối. Nước cốt dừa, nước cốt dừa. Rất là ngon các bạn ạ. Đấy. Nếu chúng ta dậy sớm tập thể dục và chúng ta chuẩn bị bữa ăn sáng, là chúng ta ăn sáng để chúng ta đi làm đi làm, đi thực hiện công việc của mình. Còn chủ nhật thì chủ yếu là được nghỉ vui chơi giải trí. Còn mình thì sẽ để tạo ra những cái thước video mà để đưa lên YouTube cho mọi người xem, thì tranh thủ cái lúc rảnh rỗi thì mình phải đi làm YouTube, mình phải đi quay phim, quay video clip đấy. Sắp tới mình cũng quay một số chủ đề mới, đó là như là không khí đón Noel đấy, Jingle Bell đấy các bạn đấy. Mình quay cái không khí mà đón Noel ở trong cái thành phố Di An này nó như thế nào, so với các bạn ở các tỉnh thành khác thì người ta đón Noel là có sinh động và có rầm rộ như ở trong này hay không đấy. Và cái không khí chuẩn bị Noel như thế nào. Và cái thứ hai nữa là một cái dạng video clip nữa là mình sẽ quay về nhà chung cư là những ngôi nhà của tương lai đấy.
nó liên quan đến tương lai các bạn. Tại vì chúng ta thấy là hiện tại bây giờ người dân Việt Nam ấy, là thực tế so với sự phát triển của thế giới thì đô thị hóa của Việt Nam so với thế giới thì còn kém nhiều lắm. Nông thôn chúng ta còn nhiều lắm, nhà cấp 4 chúng ta còn rất là nhiều. Nhưng chúng ta thử ra nước ngoài xem. Đấy, tức là để mà có một cái đất nước giàu mạnh phát triển là người ta không ở cái kiểu những nhà cấp 4 như mình, và người ta ở theo kiểu như chung cư, ở chung cư tập trung. Ví dụ cái nước gần chúng ta là đông dân nhất, nhưng mà đấy chúng ta thấy là như là Trung Quốc chẳng hạn. Đấy, Trung Quốc là cũng toàn là rủ nhau lên chung cư ở thôi. Đấy, chung cư ở thôi. Đấy, dần dần cái đất còn lại là để cho phát triển nông nghiệp, công nghiệp, rồi người dân là ở theo kiểu mô hình chung cư. Đấy, đó là người ta thì không phải là tương lai đâu, nhưng mình thì không phải tương lai. Thì mình bây giờ ở các thành phố lớn đang phát triển thì xây dựng rất là nhiều những cái tòa nhà chung cư. Đấy, để mình nói về vấn đề tòa nhà chung cư của các đô thị cho các bạn thấy. Đấy, thì hôm nay là Khang DT Vlog nói chuyện với các bạn, gặp gỡ các bạn, và cái nội dung chủ đề là đến đây là hết. Rất mong các bạn đăng ký kênh, rồi xem các video, rồi like ủng hộ kênh của mình phát triển. Thì cảm ơn các bạn nhiều và chào tạm biệt các bạn.